hãy cứ làm tiếp. Please move forward with it. Cảm thấy chán ngấy. Felt disgusted. Bạn sẽ yêu nó nếu bạn hiểu về nó. You will love it if you understand it. Sự kỳ thú của khoa học. Achievement of chemistry. Theo đuổi các mục đích khác. To pursue other purposes. Những khích lệ vật chất. Material incentives. Giá trị bên trong. Intrinsic value. Giá trị bên ngoài. Extrinsic values. Thấy đau khổ khi phải đọc một cuốn sách khóa. Too pain to read one chemistry's book. Được bạn bè ngưỡng mộ. To earn respect from our friends.